Hôm nay Vân sẽ chia sẻ với các bạn 3 món rau bằng nồi áp suất cực kỳ nhanh và ngon miệng. Đầu tiên là hai món trong một, bông cải xanh hấp và cà rốt xào bơ. Cà rốt có thể dùng loại củ to rồi tự gọt vỏ và cắt khúc vừa ăn, nhưng lần này Vân dùng cà rốt loại nhỏ này cho nhanh. Vân thường dùng một bông cải xanh to như thế này và một bao cà rốt cho một bữa ăn gia đình 4 người. Vân dùng dao cắt rời phần cành ra như thế này chứ không cắt phần bông ở phía trên, hoặc dùng tay tách ra. Nếu cắt phần bông sẽ làm những bông cải nhỏ rơi vụn ra, nên Vân chỉ dùng dao cắt phần gốc thành từng bông cải vừa ăn như vậy. Vân mang đi rửa đây. Cà rốt này đã được gọt vỏ và rửa rồi, nhưng Vân luôn rửa lại cho sạch chất bảo quản. Tráng sơ cho sạch lần nữa ha. Còn rau cải xanh thì Vân ngâm trong nước khoảng 5 phút để nếu có sâu bọ trong bông cải thì nó rơi ra. Rửa bông cải bằng cách cầm từng bông và lắc trong nước như thế này để con sâu bọ nào mà còn ngoan cố bám trong rau thì cũng phải rời ra. Để nấu hai loại rau này cùng một lúc, Vân dùng một cái giá có chân cao như thế này, và cái vỉ hấp này là cái đi kèm khi mua nồi áp suất. Đầu tiên Vân cho cà rốt vào. Dùng tay dàn cà rốt trải đều ra. Xong Vân bỏ cái giá có chân cao này lên. Tiếp theo là cho nước vào. Lượng nước nhiều ít có thể thay đổi độ chín mềm của rau, nên các bạn chú ý là Vân chỉ dùng 1/2 cúp nước. Vậy ha, đổ 1/2 cúp nước vào nồi. Rồi đến cái vỉ hấp này. Xếp bông cải xanh lên trên. Vân rắc lên một tí xíu muối cho rau ra mặn mà. Đóng nắp lại nè. Bật nút khóa khí hướng lên phía trên để khóa van khí lại. Và thiết định nấu ở chế độ áp suất cao, thời gian 0 phút. Mặc dù thiết định thời gian là 0 phút, nhưng đó là thời gian tính từ lúc nồi đặt mức áp suất cao. Vân để đồng hồ chạy để xem thử mất bao lâu nồi sẽ đạt được mức áp suất cao. Nồi báo hiệu bíp bíp rồi. Đồng hồ báo 6 phút 48 giây. Nồi đã tự động chuyển sang hạ áp suất. Như vậy có nghĩa là cần 6 phút 48 giây để hấp bông cải xanh. Lúc này Vân cũng ngay lập tức gạt van xả khí. Nút trắng này rớt xuống là mở nắp ra được rồi. Màu rau xanh đẹp chưa? Rau chín rất vừa khéo và vẫn còn độ giòn của rau. Con Vân cắn ăn giòn sực, ngon chưa? So yummy. Bây giờ món thứ hai là cà rốt xào bơ. Vân bấm nút saute này để nồi tiếp tục nấu. Cái chân này không cần nữa, Vân lấy ra. Cho vào khoảng 2 muỗng canh bơ cắt nhỏ. Bơ càng nhiều càng thơm ngon nên tùy sở thích các bạn gia giảm. Nấu đến khi nồi sôi lên và nước cạn lại. Nếu cần thì nêm thêm muối. Vân dùng que thử xuyên qua dễ dàng thế này là cà rốt đã chín. Vậy là đã xong món thứ hai, cà rốt xào bơ. Đây cũng là món rau con Vân rất thích ăn và ăn được nhiều. Bây giờ Vân sẽ làm món đậu ve trộn giấm táo. Đậu ve rửa sạch rồi để ráo. Giấm táo được cho là giảm mỡ rất hiệu quả. Bạn nào muốn giảm béo thì ăn thường xuyên món này thử xem sao ha. Vị giấm táo cũng chua thanh và thơm nữa. Nó quyện với cái mùi dầu olive nguyên chất rất là ngon. Vân thường bẻ phần cuốn đậu ve như thế này để xem thử đậu ve có xơ không.
Đậu này còn non, không có xơ nên Vân chụm lại cắt hết một lần như thế này cho nhanh. Còn phần đuôi thì Vân để nguyên như vậy. Phần đầu ve này là khoảng 1 bao. Vân luôn dùng 1/2 cúp nước để hấp. Vân dùng cái chân cao này để nâng rau lên khỏi mặt nước. Cho vỉ hấp lên trên, rồi đổ 1/2 cúp nước vào. Vân cho đậu ve vào đây. Rắc một tí xíu muối cho đậu ve mặn mà ha. Đóng nắp nồi áp suất lại. Và bật nút khóa khí hướng lên phía trên để khóa van khí lại. Cũng vậy, Vân thiết định nấu ở chế độ áp suất cao, thời gian 0 phút. Đợi khoảng 6 phút, nồi báo hiệu là mở nắp ra liền. Nồi báo hiệu bíp bíp vậy là đã xong. Đầu tiên, phải gạt nút khóa khí để xả hết khí ra đã, rồi mới mở nắp được. Hơi trong nồi đã ra hết rồi và nút trắng cũng đã rớt xuống. Màu xanh đậu ve đẹp thế này thì biết ngay đậu ve không bị quá chín rồi ha. Đồ ăn được hấp chín như thế này sẽ tốt hơn là luộc vì chất dinh dưỡng không bị mất đi như cách làm chín bằng luộc trong nước. Đây là chai giấm táo Vân dùng. Vân cho vào khoảng 2 muỗng canh giấm táo. Vân rất thích vị dầu olive nguyên chất của chai này. Món đậu ve trộn giấm táo ngon cũng nhờ một phần từ vị dầu này. 1 muỗng canh dầu olive. Đây cũng là món má chồng Vân năm nào cũng yêu cầu Vân làm cho bữa ăn vào lễ tạ ơn và Noel. Tuy đơn giản nhưng ai cũng thích hết. Xay vào tí xíu tiêu sỏ. Rắc vào tí xíu muối. Trộn cho đều và nêm nếm lại sao cho vừa khẩu vị là được. Các món đơn giản như thế này nhưng vẫn ngon là phần lớn nhờ vào chất lượng của nguyên liệu nữa. Vậy là đã có rau xanh ăn kèm với món gà bỏ lò. Bảo đảm tươi ngon và đủ chất, lại không tốn thời gian. Vân cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hãy đăng ký để theo dõi kênh của Vân ha. Vân xin cảm ơn và hẹn gặp lại.